Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ công thức bánh bông lan truyền thống nè, bánh bông lan xưa, vừa xốp vừa mềm mà ngon, thơm béo, ngọt đậm đà vừa miệng, dễ làm mà ngon. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 300g trứng vịt, là mình cân luôn cả vỏ nha, là khoảng 5 cái trứng lớn, xay cỡ lớn thì mới đủ. Hoặc là các bạn dùng trứng gà cũng được nữa, tùy ý thích Mình có tiếp bên đây là 300g bột mì, thì cái loại bột mà thấp đạm mình dùng ở đây là bột mì số 8, thấp protein, thì cái bánh của mình nó mới xốp ngon. Thêm một chén vung đường là 250g, nửa trái cam nữa hàng chút nữa mình sẽ vắt ra mình lấy cái phần nước cam. Thêm muối, ngỗng vani cho bánh nó thơm. Rồi bây giờ các bạn sẽ đập 5 cái trứng vịt mình cho hết vào trong cái thau nè. Nếu mà dùng trứng gà thì các bạn cũng cân luôn ha, cả vỏ luôn là khoảng 300g, là mình dùng tỷ lệ là 1 bột và 1 trứng nó bằng nhau. Rồi bây giờ sẽ cho muối vô, mình thêm muối vô trước để chút nữa mình đánh sơ cho nó tan. Tiếp theo là vani nữa nè, khử cái mùi tanh của trứng và giúp cho bánh nó thơm. Đánh số 1. Cái máy đánh trứng này là mình bán ở trong kênh, nó có 100 mấy các bạn, mà mình xài rất là bền, xài mấy năm rồi đó mà nó vẫn còn nguyên Các bạn có muốn mua thì mình bấm vào góc trái video ha, xem sản phẩm, lựa chọn và mua ủng hộ mình với ha. Rồi bây giờ mình sẽ vắt cái nước cam này mình cho vào trong đây khoảng 100ml Nước cam sẽ giúp cho cái bánh của mình nó thơm, nó không có bị tanh trứng. Rồi đánh tiếp. Nếu mà các bạn không dùng nước cam thì mình dùng nước chanh cũng được nữa, nhưng mà cái lượng nước chanh cho vào nó sẽ ít lắm, nếu mà cho nhiều quá nó bị chua bánh. Đường thì mình sẽ cho vô từ từ ha. Cái lượng đường này mình dùng 250g, nếu như mà các bạn dùng nước chanh là mình phải dùng luôn 300g đường. Cứ cho vô từ từ để mình trộn cho đường nó tan ra, nó không có bị văng ra tùm lum nè. Mình vẫn để ở số 1 để mình đánh Đánh đến khi nào mà đường nó tan ra hết thì các bạn mới tăng tốc độ lên. Lúc này thì mình tăng lên cái mức cao nhất để mình đánh cho trứng nó bông. Các bạn vẫn đánh một chiều nha. Mình đánh theo một chiều vậy nè, khoảng 8 phút để cho trứng nó bông lên. Cái hỗn hợp của mình nó phải nổi lên thì bánh của mình làm nó mới ngon. Đánh trong vòng 8 phút thì mình thấy bắt đầu cái hỗn hợp trứng nó nhạt lại vậy nè. Lúc này các bạn cũng có thể dùng cái chén nước đó, mình nhỏ cái phần bột qua bên cái chén nước, nếu như thấy nó nổi lên trên mặt là cái phần trứng nó đã đạt rồi. Bây giờ mình sẽ cho bột vô nha, cho vô từ từ thôi để mình đánh cho nó tơi. Cứ trộn ở tốc độ số 1 cho cái phần bột này nó tơi ra, nó đều với cái phần trứng. Cái cách này mình đánh luôn, mình không có cần phải tách lòng trứng thì bánh của mình nó sẽ không có bị xẹp. Còn các bạn tách lòng khi mà trộn bột vô mà làm không khéo là nó dễ bị xẹp bánh lắm. Cho vô xong thì mình cứ trộn đều thôi Bột nó sẽ hơi sọt nha, không có lỏng đâu, nếu lỏng là bánh nó cũng chai. Còn nếu mà thấy nó cứng quá là nó bị khô. Bây giờ mình sẽ gót vào bên cái tô, bắt đầu mình đi nướng bánh luôn. Mình múc vào cái khuôn nó sẽ dễ. Hỗn hợp bột này cứ để yên qua một bên, nướng đến đâu mình lấy đến đó, không có chai gì đâu. Mình dùng đây là cái khuôn bánh bông lan chống dính. Làm nóng khuôn ha. Khuôn này không có dính đâu, nên là các bạn cũng không cần phải thoa dầu. Còn kỹ hơn thì chỉ cần quét sơn lớp dầu mỏng ở cái lần nướng đầu tiên. Mình sẽ để sản phẩm ở góc trái video các bạn bấm vào tham khảo mua ủng hộ mình ha. Cứ gót vô cho nó đầy khuôn, gót từng cái cho nó đầy vừa miệng thôi, không cần phải mà nó tràn quá nha, chút nó còn nở lên nữa đó. Nếu mà tràn quá một chút nó sẽ ra cái bánh không có gọn gàng. Rồi đậy lại để mức lửa thấp nhất để mình nướng, đừng có để lửa cao, nó sẽ dễ bị khét lắm. Nướng chút xíu các bạn, vài phút là mình kiểm tra bánh nó khô cái mặt là nó chín.
Hoặc là ở trên cái nắp á, các bạn cũng có thể cho thêm than lên trên nha, thì cái mặt bánh ở bên trên nó sẽ vàng ngon hơn. Vậy là mình thấy vàng ngon lắm rồi nè, cái mặt ở bên dưới rất là vàng luôn, thơm quá chừng luôn á các bạn, nó bay cái mùi thơm bát ngát luôn. Bánh nở vung, cái bề mặt ở bên trên nó không có bị sần sùi và nó láng, nó nở. Nếu mà có cái hơi nóng ở bên trên nữa thì cái mặt ở bên trên nó sẽ nứt ra luôn á, nó nở bung ra. Mình làm kiểu này á, là làm bằng trứng vịt nên là bánh nó béo dữ lắm. Mình cứ lấy ra hết ha. Rồi cái bắt đầu cho tiếp bột vô mình nướng tiếp thôi à. Cứ gót xung quanh trước, rồi đậy nắp lại, cái bắt đầu mình nướng ở mức lửa thấp nhất để cho bánh của mình nó chín từ từ á. Bánh mình nướng xong thì bắt đầu mình lấy nó ra, cái bạn sắp nó qua một bên. Khi mà nướng xong á, mình nhớ để cho nó thoáng thoáng nha, sắp lên vậy thì bánh của mình nó sẽ không có bị sẹp. Ở bên ngoài nó vàng á, thì nó giòn giòn, còn ở bên trong á, thì nó xốp và mềm. Có nước cam á, bánh của mình nó cũng thơm lắm, và tỷ lệ thành công nó cũng cao nữa, nó ngon. Độ ngọt là mình thấy cũng đậm đà nha. Bánh này á, nếu mà các bạn làm ít ngọt quá là nó cũng không thành công đâu. Đây, nó nở bên trong, nó rỗng luôn nè, nó vung lên á, xốp xọp à, thơm phức. Cầm cái bánh nó nhẹ bông luôn, đúng là cái bánh bông lan ha, cầm lên là nó bông liền á, cảm giác giống như cái bông mút vậy đó, nó nhẹ bồng bềnh. Bây giờ mời các bạn cùng thử ha. Bánh ngọt đậm đà, thơm phức, ăn vô á, là nó ẩm mềm chứ nó không có bị mà cái cảm giác khô, cảm giác giống như ngạn ngạn đâu ha. Nó ẩm, nó tan trong miệng nhưng không hề bị ngạn, vừa miệng và ngon lắm. Các bạn làm thử công thức này đi ha, bảo đảm ăn siêu liền luôn. Và bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh, mua thêm các sản phẩm ở trong kênh của mình, ủng hộ mình với ha. Nếu mà mua sản phẩm thì các bạn bấm vào góc trái video có hiện lên sản phẩm, mình bấm trực tiếp vô để chọn mua. Hoặc là mình bấm vào cái ảnh kênh, sau đó thì sẽ chuyển đến cửa hàng. Ở trong cửa hàng mình có nhiều sản phẩm hơn, bấm lựa chọn, giá cả phù hợp thì mua ủng hộ mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.